好大一棵榕树。Beo quá. Để cầm mấy thằng cầm. Có tiền không? Là mình gọi con. Dạ. Cho dạ. Rồi. For the drink? Anything to drink there? Để bỏ cái Không đi mình mua là đưa tiền đâu đâu mà ai
mưa xón nè. Ông đi trỏ Xón chứ. nào lại cho đó. Đông á. Tí thì bớt đỏ cái về ông đi trỏ. Bó tàu với nước. Thứ nhất là không có bơi, thứ hai là không. Hi. Do something. You mind something? You. Hi. You.